Ý đẹp trai lại liền rồi. Xong xuôi một hồ lốc màu đen quay trên, xin chào tất cả anh em nha, rất vui gặp lại anh em trên kênh YouTube của mình. Đầu video vô chúc anh em một ngày mới thật là vui vẻ nha, thành công trong công việc. Bữa nay mình quay một clip chia sẻ anh em xem sơn lại một cái cặp lốc màu đen anh em ơi. Mình quay chia sẻ anh em xem sơn cạo ra rồi chà rửa sơn lót khé sơn màu trùm keo. Anh em có lướt qua thấy video của mình thì nhớ cho mình xin là một like anh em, một lượt đăng ký kênh, nhớ bật chuông thông báo để cập nhật video tiếp theo của mình nha anh em. Quay chia sẻ anh em, anh em nào có đam mê gì dọn xe sơn xe tại nhà thì nhớ theo dõi đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Quay chia sẻ anh em xem mà này đen này cũng dễ mà mau nữa, không mất thời gian của anh em nhiều. Quay chia sẻ anh em xem nha. Cạo tẩy sơn ra sạch sẽ rồi nè, bây giờ mình chà rửa cho sạch sẽ đi, lót két sơn lại. Cạo sạch sẽ rồi. Sạch sẽ trắng tẻo rồi nè, bây giờ thâu lót lên, chúng mình lót xám lên đi, lót xám lên chỗ nào tày trước mình trẻ lại cái lên màu, xám lên mà chiều về nó cũng không có tróc, nó rửa xe hay là lâu ngày xài nó không có lột. Lót về thứ nhất nó bền, thứ hai nữa là mình thấy đường trẻ lại, trẻ chỗ mình tày trước mình trẻ thấy đường trẻ lại. Nước xám vậy đi. Xong rồi giờ chà anh em ơi, tép bột ở chỗ mình nó bị tày bị trước mất thịt nè, đắp lại xong rồi mình chà bột ra lần nữa.
cái bọt ở thổi lên nó không có liền, kéo thùng lỗ ha thùng nên chịu khó té vì thổi lên cho nó liền đẹp. Vì xài lâu ngày nó bị đầy từ trước cả quẹt. Chơi mình không mua bọt gì té thổi lên màu thì nó có nhưng nó không có liền. Khi mua chai xịt gì xịt luôn đó. Nó té nó trà bọt. Đẹp trai luôn. Bây giờ lọ đen lên anh em ơi, lọ đen lên cái đi cái kiểm tra lại, cái là cái nữa cái lên màu luôn. Màu đen thấu keo trùm keo luôn.
sâu xuôi. Rét bột chờ nước thứ hai xong rồi nó bao giờ này mình lên màu, giờ không mà đen lên cái mình trồng keo luôn. Và liền lạc hết rồi. Anh em thổi màu đen thổi riêng đi, đừng thổi chung với keo. Thổi xong mình thổi lớp keo lên nhìn nó bóng nó đẹp hơn. Xuôi một bộ lốc. Hai nước vậy là bóng đẹp như cục cua ly luôn. Thank you.
xuôi một bộ lốc. Kết thúc video nha, anh có coi được clip này, nếu có ý nghĩa thì nhớ cho mình một like nha. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình, bật chuông thông báo để cập nhật sớm nhất video tiếp theo mình nha. Chào tất cả anh em, hẹn gặp lại tiếp sau nha.